Có những lúc bạn cảm thấy mình đang lạc lối, chông chênh giữa bao điều không tên. Nhưng rồi, một ngày nào đó, bạn chợt thấy mọi thứ dịu lại. Không phải vì thế giới thay đổi, mà vì chính bạn đã lặng lẽ chuyển hóa. Bạn không còn sợ khổ đau, không còn oán trách số phận. Bạn bắt đầu nhìn cuộc đời bằng một ánh mắt khác, bình thản, từ bi, an yên. Đó không phải ngẫu nhiên. Đó có thể là dấu hiệu cho thấy nghiệp đang tiêu trừ và phước lành đang về. Dấu hiệu thứ nhất, bạn không còn phản kháng lại nỗi đau. Bạn từng oán trách vì sao cuộc đời quá bất công, từng vùng vẫy trong vô vọng như một người bị cuốn vào dòng nước xoáy. Càng cố vùng vẫy lại càng chìm sâu. Từng gồng mình, từng níu kéo, từng cố chấp không chấp nhận rằng mình đang tổn thương. Nhưng bây giờ bạn im lặng, không phải vì bạn đã buông xuôi tất cả, mà bởi vì bạn đã học được cách thở cùng nỗi đau thay vì chống lại nó. Bạn không còn sợ hãi nó đến mức muốn trốn chạy hay xua đuổi, bởi vì bạn biết có những nỗi đau không đến để trừng phạt, mà đến để dạy bạn một bài học mà trái tim chưa từng học qua. Nỗi đau khi được nhìn bằng đôi mắt hiểu biết không còn là một chiếc gai đâm sâu vào thịt da. Nó giống như một vết rạch của người thầy thuốc, có thể đau nhưng là để rút hết độc ra khỏi cơ thể. Và bạn không còn là người bệnh sợ kim tiêm nữa. Bạn là người học trò đang sẵn sàng mở lòng ra với bài học của chính mình, giống như một chiếc lá đã từng bị giông gió quăng quật đến xác xưa. Nhưng sau cùng, chiếc lá ấy vẫn rơi nhẹ, không còn kháng cự, không còn hoảng loạn, rơi xuống trong an nhiên, chạm vào mặt đất như một lời cảm ơn cuối cùng, không còn trách móc giông bão. Bởi vì chiếc lá hiểu, chính nhờ giông gió, nó mới học được cách rơi xuống đẹp đến như vậy. Bạn bắt đầu thấy đau mà không cần phải la hét. Bạn có thể ngồi yên để một dòng nước mắt rơi xuống rồi lau khô. Không ai hay biết, nhưng trong bạn đã có một vầng trăng sáng lên. Đó là vầng trăng của sự hiểu biết. Hiểu rằng đau khổ là điều không thể tránh khỏi, nhưng kháng cự lại, nó mới là điều khiến con người ta mỏi mệt. Bạn thấy mất mát mà không còn hoảng loạn, bởi bạn đã hiểu rằng không có gì thuộc về mình mãi mãi. Bạn từng ôm chặt một điều gì đó như ôm lấy hơi thở. Nhưng rồi, khi nó rời đi, bạn nhận ra chính sự nắm giữ mới là điều khiến bạn ngạt thở. Giờ đây, bạn thấy người rời đi mà không còn trách móc, không phải vì bạn đã thôi yêu thương, mà bởi vì bạn đã đủ trưởng thành để chấp nhận ai đến cũng có lý do, ai đi cũng là duyên đã cạn. Bạn nhìn họ quay lưng, lòng không còn gợn sóng, vì trong lòng bạn đã bắt đầu có mặt của một đại dương tĩnh lặng. Đó là lúc nghiệp đã bắt đầu mỏng đi. Nghiệp không chỉ là những điều xấu bạn từng làm. Nghiệp là những bám víu, oán giận, những vết thương không chịu lành. Khi bạn không còn nuôi dưỡng nỗi kháng cự, thì những nghiệp xưa cũng tự động buông tay. Và phước đang lặng lẽ chảy vào bạn như một dòng nước mát, không ồn ào, không báo trước. Nó ngấm vào từng tế bào suy nghĩ, từng hơi thở chậm rãi. Bạn bắt đầu thấy lòng mình nhẹ hơn, thấy những điều nhỏ bé trong đời cũng đủ làm bạn mỉm cười. Một tia nắng trên lá, một cơn gió lùa qua tóc, một ánh nhìn hiền hậu của người xa lạ, tất cả bỗng trở thành phép màu. Vì bạn đã không còn mong đợi cuộc đời phải dịu dàng với mình. Bạn đã học được cách dịu dàng với chính mình và dịu dàng với mọi điều đang đến. Khi bạn không còn chống lại nỗi đau, thì nỗi đau không còn là kẻ thù. Nó trở thành người bạn đồng hành, nhắc bạn nhớ rằng bạn vẫn đang sống, nhắc bạn rằng phía sau nỗi đau là một cánh cửa mở ra sự hiểu biết. Không ai sống mà không từng đau, nhưng người biết chấp nhận đau, người đó mới thật sự bắt đầu hành trình tự do. Tự do khỏi oán trách, tự do khỏi níu kéo, tự do khỏi chính những vết thương không chịu buông. Và bạn, khi bạn im lặng giữa cơn đau, chính là lúc bạn đang đi những bước đầu tiên trên con đường thanh thả. Con đường không trải hoa hồng, nhưng trải những đóa sen. Những đóa sen mọc lên từ buồn đau, nhưng tỏa ra hương của lòng an nhiên. Bạn không cần phải gồng mình lên để chứng minh rằng mình ổn. Bạn chỉ cần ngồi yên với nỗi đau và để nó đi qua như một cơn mưa. Sau cơn mưa, đất trời sẽ dịu lại, và trong bạn cũng bắt đầu có những mầm sống mới.
đang khẽ khàng trỗi dậy. Dấu hiệu thứ hai, bạn biết nhìn lại chính mình. Trước kia, mỗi lần đau khổ kéo đến, bạn thường nhìn ra ngoài để tìm một cái tên phải chịu trách nhiệm. Bạn trách cha mẹ vì không cho mình một xuất phát điểm đủ tốt. Bạn trách người yêu cũ vì khiến tim mình tan nát. Bạn trách cuộc đời khắc nghiệt, xã hội bất công, bạn bè phản bội. Bạn tin rằng nếu thế giới này khác đi, mình đã không đau như thế. Nhưng rồi, có một ngày, sau quá nhiều những lần trách móc mà lòng vẫn không yên, bạn khẽ khàng đặt những ngón tay lên vết thương cũ và hỏi, phải chăng không phải thế giới khiến mình khổ, mà là chính mình chưa hiểu ra. Bạn bắt đầu ngồi yên, không phải để thiền hay để tu, mà chỉ là không còn muốn chạy trốn chính mình nữa. Bạn dám để cho ký ức cũ ùa về, dám đối diện với ánh mắt mình trong gương. Và lần đầu tiên, bạn không còn thấy ai khác là nguyên nhân cho những mất mát của mình. Bạn không còn hỏi, tại sao họ đối xử với tôi như thế? Bạn bắt đầu hỏi, tôi đã cho phép điều đó xảy ra bao lâu? Bạn không còn hỏi, vì sao cuộc sống lại nghiệt ngã như vậy? Bạn bắt đầu hỏi, tôi đã nuôi lớn nỗi oán giận trong lòng mình bao lâu rồi? Giống như một khu rừng từng bị cháy rụi. Người ta có thể đổ lỗi cho lửa, cho gió, cho tia sét. Nhưng nếu là người đang học cách trưởng thành, bạn sẽ quay lại nhìn, liệu có phải chính mình đã từng bỏ quên một đốm tàn tro trong lòng? Người chịu nghiệp nặng thường sống như đang lạc trong mê cung, chỉ biết chạy theo bóng tối, va vào tường, rồi trách con đường sai. Nhưng người đang tiêu nghiệp lại như người lần đầu nhìn thấy một bản đồ. Bạn không còn muốn chạy nữa, bạn muốn hiểu. Bạn bắt đầu hỏi chính mình, có phải mình đã từng nói lời cay nghiệt mà không nhớ? Có phải mình từng khinh thường ai đó chỉ vì họ không giống mình? Có phải trong một phút tự cao, mình đã gieo ra sự tổn thương cho người khác? Không còn đổ lỗi, không còn tìm người thay mình gánh hậu quả. Bạn bắt đầu sống như một người làm vườn thật thà, nhổ từng cọng cỏ dại trong tâm, từng chút một, không vội, nhưng đủ sâu. Cái nhìn quay vào trong ấy không làm bạn đau thêm, ngược lại, nó làm bạn nhẹ đi. Vì thay vì oán hận, bạn có cơ hội để sửa chữa. Thay vì chờ ai đó đến xin lỗi, bạn đã chủ động làm lành với chính mình. Giống như một mặt hồ gợn sóng lâu ngày, bạn từng nghĩ rằng mặt hồ ấy không bao giờ yên. Nhưng rồi, một ngày kia, khi bạn thôi quăng đá vào lòng mình, khi bạn thôi nổi giận với thế giới, nước bắt đầu lặng. Và ở nơi mặt hồ trong ấy, bạn nhìn thấy một khuôn mặt đã rất lâu mình không dám đối diện. Là bạn, với tất cả sai, đúng, hạnh phúc và tổn thương. Không còn lớp hóa trang của tự ái, của sĩ diện, của lời biện minh. Chỉ còn lại một con người đang học cách trở thành ánh sáng từ chính bóng tối của mình. Người bắt đầu tu là người bắt đầu thấy mình không phải là nạn nhân, thấy đời không phải là một bản án, thấy rằng mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của hôm nay đều là hạt giống cho ngày mai. Thấy mình đã từng sân, từng tham, từng chấp, nhưng cũng thấy rằng mình có thể dừng lại, có thể bắt đầu lại, như một hạt mầm đã từng khô cằn, nay được tưới bằng giọt nước hiểu biết. Và kỳ lạ thay, khi bạn nhìn lại chính mình một cách chân thành, bạn cũng bắt đầu nhìn người khác bằng ánh mắt bao dung hơn. Bạn không còn thấy họ là kẻ làm mình khổ. Bạn thấy họ cũng đang đau, đang lạc, đang tìm đường như chính bạn từng vậy. Đó là lúc tâm bạn bắt đầu mở. Nghiệp không còn là vòng tròn siết chặt. Phước bắt đầu chảy vào như ánh sáng rọi qua kẽ mây, nhẹ nhàng, lặng lẽ nhưng rõ ràng. Vì người thấy được chính mình cũng là người bắt đầu thấy được con đường. Không phải con đường nào khác, mà là con đường đi qua chính tâm mình. Và chỉ khi đi con đường đó, bạn mới thật sự rời khỏi bóng tối. Không phải vì ai đưa bạn ra, mà vì bạn đã tự tìm được ánh sáng. Dấu hiệu thứ ba, những mối quan hệ xấu bắt đầu rời xa bạn. Có những sự rời đi khiến bạn đau nhói, vì bạn từng nghĩ rằng họ sẽ ở bên suốt cuộc đời. Bạn từng đặt trọn niềm tin, từng hy sinh, từng cho đi rất nhiều mà không đòi hỏi điều gì đáp lại. Nhưng rồi, một ngày kia họ lặng lẽ rời đi, không báo trước, không lý do rõ ràng, chỉ để lại khoảng trống và một nỗi hụt hẫng sâu hoắm như đáy vực. Bạn hoang mang, tự hỏi mình đã làm gì sai,
tự dằn vặt vì không đủ tốt. Bạn muốn chạy theo, níu giữ, thậm chí chấp nhận tổn thương, miễn là họ đừng bỏ rơi bạn. Nhưng rồi thời gian trôi qua, bạn vẫn sống, bạn vẫn thở. Bạn bắt đầu học cách đứng dậy. Và kỳ lạ thay, khi không còn họ bên cạnh, bạn bắt đầu thấy lòng mình yên hơn. Bạn không còn phải cố gắng để giải thích cho những điều họ không muốn hiểu, không còn phải uốn mình cho vừa với những kỳ vọng lệch lạc, không còn phải nín nhịn để duy trì một mối quan hệ vốn đã đầy rạn nứt. Giống như chiếc áo đã chật, càng cố mặc, bạn càng khó thở. Nhưng khi cởi ra, bạn mới thấy làn da mình nhẹ bẫng. Mối quan hệ xấu cũng vậy. Ra đi để bạn được thở lại bằng chính năng lượng nguyên sơ của mình. Có những người không rời xa bạn vì bạn sai, mà rời xa vì bạn đang bắt đầu đúng với bản thân. Khi bạn sống đúng với sự chân thành, tử tế, tĩnh lặng, những người quen với sân si, toan tính, ồn ào sẽ tự động rút lui. Không phải bạn đẩy họ đi, mà vì tần số giữa bạn và họ không còn khớp nữa. Giống như sóng phát thanh, người ở kênh tạp âm không thể nghe được bản nhạc dịu dàng bạn đang phát. Bạn từng nghĩ đó là mất mát, nhưng thực ra là một cuộc thanh lọc. Không phải ai cũng đi cùng bạn suốt con đường đời. Có người chỉ ở lại trong một đoạn, dạy bạn về giới hạn, lòng tin và cả sự buông bỏ. Nghiệp đôi khi không hiện hình bằng nghèo khổ hay bệnh tật, mà là ở việc bạn cứ mãi mắc kẹt trong một mối quan hệ khiến mình đánh mất chính mình. Bạn nhường nhịn, bạn tha thứ, bạn chịu đựng, nhưng điều đó không làm người kia thay đổi, chỉ khiến bạn mệt mỏi hơn. Cho đến một ngày, khi tâm bạn bắt đầu tỉnh, khi bạn không còn cần sự công nhận từ ai để cảm thấy mình có giá trị, khi bạn thôi cố làm hài lòng những người không thật lòng với mình, nghiệp cũ bắt đầu rã tan. Và những mối liên kết lệch lạc ấy tự khắc cũng tan theo. Bạn bắt đầu chọn lọc điều gì nên giữ lại, người nào còn phù hợp để bước tiếp cùng mình. Bạn không còn níu, không còn trách, không còn lấy việc bị rời bỏ làm thước đo cho giá trị bản thân. Bạn hiểu ra rằng có những người ra đi không phải để làm bạn tổn thương, mà để mở ra một khoảng trống cho những điều xứng đáng hơn. Bước vào, giống như cánh rừng sau trận cháy trơ trụi, hoang vu, nhưng lại là nơi bắt đầu cho mầm sống mới. Không phải ai rời đi cũng là kẻ xấu, cũng không phải ai từng ở lại đều là người tốt. Có người đến để bạn học yêu thương, có người đến để bạn học giới hạn, có người đến chỉ để dạy bạn bài học về từ bỏ, bài học khó nhất trong đời. Khi bạn không còn oán trách sự rời đi của ai đó, khi bạn không còn sợ bị bỏ lại, khi bạn có thể nhìn vào một khoảng trống và mỉm cười bình yên, đó là lúc bạn không còn bị nghiệp chi phối. Và phước âm thầm tìm đến như ánh nắng đầu ngày xuyên qua màn sương. Những người không còn phù hợp sẽ rời đi, không vì họ xấu, mà vì bạn đã thay đổi. Bạn đã bước sang một tầng năng lượng khác, nơi lòng tốt không bị lợi dụng, nơi tử tế không đi kèm yếu đuối, nơi yêu thương không đồng nghĩa với cam chịu. Khi những mối quan hệ cũ rời đi, đừng níu giữ. Hãy xem đó là một dấu hiệu nghiệp đã được hóa giải, và bạn đang được mở đường để bước vào một giai đoạn an lành hơn, trưởng thành hơn. Vì người nên ở lại sẽ ở lại, còn người ra đi chỉ là một cánh cửa khép lại để cánh cửa mới có thể mở ra. Và bạn không còn là người cần sự đồng hành bất chấp nữa. Bạn là người biết tự mình bước đi, với một tâm không còn rối rắm và một trái tim đã biết mỉm cười ngay cả khi người khác quay lưng. Dấu hiệu thứ tư, cuộc sống dù nhỏ bé nhưng bình yên. Có một thời, bạn đã từng nghĩ rằng sống là phải vươn cao, phải chạm đỉnh, phải làm cho cả thế giới biết đến tên mình. Bạn chạy theo những giấc mộng lớn, những kế hoạch dài, những ước mơ rực rỡ. Bạn từng tin rằng chỉ cần có đủ tiền, có đủ danh, có đủ người ngưỡng mộ là sẽ hạnh phúc. Nhưng càng chạy, bạn càng kiệt sức. Càng đạt được, bạn càng thấy trống rỗng. Càng muốn nhiều, bạn càng bất an. Rồi đến một ngày, sau bao lần vấp ngã, bạn ngồi lại. Bạn không còn muốn đua. Bạn không còn ghen tị khi thấy người khác hơn mình. Bạn không còn thức trắng vì sợ mất cơ hội. Bạn chỉ muốn được thở một hơi dài, được ngủ một giấc sâu.
và được thấy lòng mình ác, bạn bắt đầu trân quý những điều nhỏ bé nhất. Một sáng thức dậy, thấy ánh nắng rọi qua cửa sổ, một bữa cơm đơn sơ với người thân. Một lần về quê, thấy mẹ vẫn còn ngồi trước hiên nhà, gọt trái cây chờ bạn về. Bạn nhận ra, bình yên không ở trong tiếng vỗ tay của thiên hạ, mà ở trong tiếng cười con trẻ, tiếng lá cây xào xạc, tiếng lòng mình rì rầm những niềm vui rất nhẹ. Khi nghiệp còn dậy, bạn sẽ luôn thấy thiếu tiền, thiếu tình, thiếu danh, thiếu sự công nhận. Bạn thấy người khác hơn mình và bạn bứt rứt. Bạn thấy bạn bè thành công và bạn chạnh lòng. Bạn tự hỏi, vì sao mình cố gắng nhiều mà vẫn chưa có gì? Nhưng đó không phải vì bạn thua, mà vì bạn đang trong hành trình tiêu nghiệp. Và khi nghiệp dần mỏng, bạn không còn hỏi tại sao nữa. Bạn chỉ mỉm cười, nhìn đời như nó vốn là không thêm màu, không gán ý nghĩa. Bạn hiểu rằng ai cũng có con đường riêng, và cuộc đời không phải một cuộc thi để đo xem ai nhanh hơn, ai nổi hơn. Bạn thôi trách trời, thôi than thân, thôi khao khát điều chưa đến. Bạn chỉ cần một ngày trôi qua êm đềm, không thị phi, không giận hờn, không sầu lo. Bạn nhận ra phước là khi bạn vẫn còn khỏe mạnh, vẫn còn hai tay để làm việc, vẫn còn đôi mắt để nhìn thấy hoa nở, vẫn còn đôi chân để dắt mẹ đi dạo chiều. Bạn không cần phải có cả thế giới, vì bạn biết chỉ cần giữ được một tâm hồn bình lặng giữa thế giới ồn ào đã là điều quý giá nhất. Bạn không cần ai phải hiểu mình nữa, vì bạn đã hiểu mình. Bạn không cần ai phải yêu mình đến cùng, vì bạn đã đủ yêu cuộc sống này mỗi ngày. Giống như một người đi xa nhiều năm, cuối cùng quay về căn nhà cũ. Dù cũ kỹ, chật hẹp, nhưng nơi đó có mùi cơm quen, tiếng quạt quay chậm và ký ức bình yên. Bạn bỗng hiểu cuộc sống đâu cần hào nhoáng để thấy an vui. Bình yên không phải là không còn khó khăn, mà là trong khó khăn bạn vẫn giữ được sự tỉnh thức. Bạn biết khi nào cần cố gắng, khi nào cần buông bỏ. Bạn không bị cuốn vào hơn thua của đời, không còn ham chạy theo hào nhoáng bề ngoài. Bạn không sống để chứng minh nữa, bạn sống để cảm nhận. Bạn không cần thế giới tán thưởng, bạn chỉ cần mỗi tối về nhà, lòng mình không còn ngổn ngang. Khi bạn biết ngồi xuống, uống một ly trà mà không lo chuyện ngày mai. Khi bạn ngắm mưa rơi ngoài hiên mà không thấy lòng mình ướt theo. Khi bạn bước ra chợ, mua vài mớ rau mà thấy vui như mua một món quà. Đó là lúc phước đang nở hoa trong bạn. Phước không nằm ở chỗ bạn có bao nhiêu thứ, mà ở chỗ bạn cần bao nhiêu để thấy đủ. Và phước cũng không nằm ở những thứ lớn lao bạn tạo ra, mà nằm ở lòng biết ơn bạn nuôi mỗi ngày với những điều tưởng chừng bé mọt. Một đời người sống bao lâu không quan trọng bằng sống ra sao. Đi bao xa không quan trọng bằng lòng có nhẹ. Có bao nhiêu không quan trọng bằng tâm có đủ. Khi tâm đủ đời sẽ đủ. Khi lòng sáng mọi thứ sẽ rõ. Và khi tâm an thì dù sống trong căn phòng nhỏ, bạn cũng cảm thấy như đang ở thiên. Dấu hiệu thứ 5, bạn thấy thương người khác nhiều hơn. Khi nghiệp còn nặng, lòng ta thường dễ sinh ra phán xét. Ta nhìn người qua lăng kính đúng sai, tốt xấu, công bằng bất công. Thấy ai giàu có, ta cho rằng họ may mắn hơn mình. Thấy ai phạm sai lầm, ta cho rằng họ hư hỏng, đáng trách. Thấy cuộc đời nghiêng về phía người khác, ta cho rằng ông trời không thương mình. Tâm phán xét ấy thật ra không phải vì ta quá mạnh mẽ hay thông minh, mà vì ta đang đau, và trong cơn đau ấy ta chưa đủ tỉnh thức để nhìn xa hơn chính nỗi khổ của mình. Nhưng khi nghiệp bắt đầu tan, điều đầu tiên ta cảm nhận được không phải là niềm vui, mà là lòng thương. Lòng thương rất nhẹ, rất mềm. Nó không phô trương, không to tiếng, chỉ lặng lẽ lan ra từ sâu trong trái tim đã biết mỏi, đã từng đau và từng va vấp. Bạn bắt đầu thấy người khác cũng đang khổ, chỉ là họ chưa nói ra. Người hay cau có khi là vì họ vừa mất một điều quan trọng. Người hay gắt gỏng, có thể vì họ đang bất an tận cùng. Người sống sai, có thể vì họ từng không được ai chỉ cho điều đúng. Và người làm điều tệ bạc chưa chắc là người xấu, có thể họ chỉ là kẻ lạc lối trong chính nghiệp quả của mình. Khi lòng bạn mềm lại, bạn không còn thấy ai đáng ghét nữa,
chỉ thấy họ đáng thương. Bạn không còn muốn tranh hơn thua, vì bạn hiểu người thắng chưa chắc là người vui. Bạn không còn muốn chứng minh gì nữa, vì bạn thấy rõ ai hiểu thì đã hiểu, ai chưa hiểu thì cưỡng cầu cũng chỉ thêm tổn thương. Bạn bắt đầu biết lắng nghe thay vì phản bác, biết chờ đợi thay vì thúc ép, biết mỉm cười thay vì tranh cãi, và biết buông nhẹ thay vì giận dữ. Khi ai đó làm bạn tổn thương, bạn không còn phải hỏi sao họ lại đối xử với mình như thế, mà bạn tự hỏi họ đã khổ đến mức nào mới hành xử như vậy với người khác. Đó không phải là yếu đuối, đó là sức mạnh của lòng từ bi. Chỉ có những trái tim đã đi qua nhiều đêm dài mới học được điều đó. Bạn còn nhớ lúc mình khổ nhất không? Lúc đó bạn đâu muốn ai dạy dỗ, đâu muốn ai chỉ trích. Bạn chỉ cần một người nhìn bạn bằng ánh mắt dịu dàng và nói không sao đâu, mình hiểu. Giờ bạn trở thành người đó cho người khác. Chẳng phải là một dấu hiệu tuyệt đẹp sao? Bạn bắt đầu muốn giúp đỡ người khác, dù đôi khi chính mình vẫn còn đang gồng gánh. Bạn không đợi đến khi dư dả mới cho đi. Bạn cho đi bằng lòng biết ơn, vì đã từng được ai đó cưu mang. Bạn chia sẻ không phải để chứng minh mình tốt, mà vì bạn thật sự muốn ai đó bớt khổ hơn một chút. Bạn bắt đầu tin vào sự tử tế, tin rằng chỉ cần một hành động nhỏ, một lời hỏi thăm, một ánh mắt thấu hiểu, một cái nắm tay đúng lúc cũng có thể làm dịu một linh hồn đang vỡ vụn. Và bạn bắt đầu nhận ra, giữa một thế giới lạnh lùng, nếu lòng mình vẫn còn ấm thì đó chính là phước. Phước không chỉ là tiền bạc, nhà cao, xe đẹp. Phước là khi lòng bạn vẫn còn biết rung động trước nỗi đau của người khác, là khi bạn vẫn muốn làm điều tốt dù chẳng ai nhìn thấy, là khi bạn sống với lòng nhân ái âm thầm, không cần được ghi nhận, khi bạn không còn muốn thắng người khác bằng lý lẽ mà muốn hiểu họ bằng lòng thương, khi bạn không còn mong ai phải trả giá mà mong họ sớm tỉnh thức để sống an lành, khi bạn biết đặt mình vào vị trí của người và nói với chính mình cũng từng như thế, thì đó là lúc tâm bạn đã bắt đầu sáng lên như một đốm lửa giữa đêm. Và chính đốm lửa ấy sẽ soi đường cho bạn đi tiếp, một con đường không oán hận, không buộc ràng, chỉ có lòng an và ánh sáng phước báo tỏa dần từ bên trong. Mỗi người sinh ra đều mang theo nghiệp, nhưng cũng có cơ hội tạo ra phước. Nghiệp nặng hay nhẹ không quan trọng bằng việc tâm có chịu chuyển hóa hay không. Nếu hôm nay bạn còn biết lắng nghe, còn muốn sống tốt hơn, thì đó đã là phước. Nếu bạn đang khổ nhưng vẫn chọn sống tử tế, thì đó là phước báo đang nở hoa từ chính đất khô cằn nhất. Giữ tâm thiện lành, giữ lòng trong sáng. Đi qua khổ đau, bạn sẽ thấy một vùng trời an vui đang mở ra phía trước. Cảm ơn bạn đã lắng nghe đến phút này. Chúc bạn mỗi ngày một nhẹ lòng hơn, đủ niềm tin để bước qua mọi giông gió đời thường. Nam Mô A Di Đà Phật.